Nào còn vui mà muốn thở ra thì chập đôi tay. Này còn vui mà muốn thở ra thì chập đôi tay. Này bằng vui mà muốn tỏ ra mà lòng nàng nôn đã cho quanh đấy biết rằng bằng vui mà muốn tỏ ra thì chặt đôi tay. Nào bằng vui mà muốn tỏ ra thì dẫm đôi chân. Nào bằng vui mà muốn tỏ ra thì dẫm đôi chân. Nào bằng vui mà muốn tỏ ra mà lòng nàng nôn đã cho quanh đấy biết rằng bằng vui mà muốn tỏ ra thì dẫm đôi chân. Này bằng vui mà muốn tỏ ra thì kêu một lan. Này bằng vui mà muốn tỏ ra thì kêu một lan. Này bằng vui mà muốn tỏ ra mà lòng bằng nôn đã cho quanh đấy biết rằng bằng vui mà muốn tỏ ra thì kêu một lan. Này bằng vui mà muốn tỏ ra thì làm cả ba. Còn vui mà muốn tỏ ra thì làm cả ba. Còn vui mà muốn tỏ ra mà lòng nước trong bên đây biết rằng vui mà muốn tỏ ra thì làm cả ba. Here we go, here we go. Ta hát to hát nhỏ nhỏ nhỏ, rồi ngồi kể chuyện cho nhau nghe. Ta vui ta hát cho vui đời ta. Ta hát to hát nhỏ nhỏ, rồi mình ngồi kể chuyện cho nhau nghe. Ta vui ta hát cho vui đời ta. Ta hát to hát nhỏ nhỏ nhỏ, rồi mình ngồi kể chuyện cho nhau nghe. Ta vui ta hát cho vui đời ta. Đêm lửa trại với trại thu học Mộc Lan năm 2025 do miền Tịnh Khiết được tổ chức, sắp sửa được bắt đầu. Kính mời quý phụ huynh, quý bác còn ở phía bên ngoài tiến vào bên trong vòng tròn để chúng ta chuẩn bị cho đêm lửa trại tối ngày hôm nay. Đêm lửa trại, trại tu học Mộc Lan do gia đình Phật tử miền Tịnh Khiết tổ chức. Chúng con xin phép được bắt đầu. Vào giờ này đây, đêm đã dần dần buông xuống. Trong không khí tĩnh mịch và ấm cúng tình lam, tình huynh đệ, tình bằng hữu, thắm tình đạo vị, quý sư cô sẽ đem ngọn lửa thiên về. Quý sư cô thỉnh ngọn lửa thiên từ ngôi Tam Bảo tiến về cho đêm lửa trại tối ngày hôm nay. Ngọn lửa của từ bi, ngọn lửa của trí tuệ sẽ được quý sư cô thỉnh về cho đêm lửa trại tối ngày hôm nay. Vào giờ này đây, chúng ta sẽ thấy quý sư cô từ từ đem ngọn lửa thiên về cho đêm bếp lửa trại tu học Mộc Lan 2025 do gia đình Phật tử miền Tịnh Khiết tổ chức. Thành cô, cô bây giờ cô lắm. Mà lắm cô mà cô lên. Thành cô bây giờ cô lắm. Mà lắm cô mà cô lên. Trong đêm tối âm mưu, một ngọn lửa thiên bừng lên chiếu sáng mọi người. Ngọn lửa từ bi bừng lên soi sáng tim người. Trong đêm tối âm mưu, một ngọn lửa thiên bừng lên soi sáng tim người. Ơi nè em ơi, cùng nhau ta đốt ngọn lửa hồng. Ơi nè em ơi, ơi nè em ơi, cùng nhau ta đốt ngọn lửa hồng. Ơi nè em ơi, cùng nhau ta đốt ngọn lửa hồng. Ơi nè em ơi, cùng nhau ta đốt ngọn lửa hồng.
về cùng mưa rêu vì những lúc không hờn oán nhau ta kết đồng. Cầu xin lửa thêm bừng bừng cháy, cầu xin lửa thêm bừng cháy cao. Lửa hồng cháy đừng có hồng vắng, lửa hồng cháy đừng sang đường hồng. Hãy hồng lửa thêm vì sông núi, hãy hồng lửa thêm vì chân bằng. Ngàn xưa vang luôn vang lời ca, hồng tiếng nước chung trường quốc phương. Hỡi đoàn áo lam yêu lửa thiên, mau về xiết tay ta cùng ca. Quay quần mưa rêu vì nhân thiên, không hờn oán nhau ta kết thành. Cầu xin lửa thiên bừng bừng cháy, cầu xin lửa thiên bừng cháy cao. Cầu xin lửa thiên bừng bừng cháy. Lặng mà nghe chuyện xưa Thích Ca Thanh Đạo, hàng vàng mà vương quy hàng như bóng tử bi. Thích Ca quê hương ba vương một cái tay. Lặng mà nghe chuyện xưa Thích Ca Thanh Đạo, hàng vàng mà vương quy hàng như bóng tử bi. Thích Ca ba vương một cái tay hai cái tay. Lặng mà nghe chuyện xưa Thích Ca Thanh Đạo, hàng vàng ma vương quy hàng như bóng tử bi. Thích Ca ma vương một cái tay hai cái tay một cái chân. Lặng mà nghe chuyện xưa Thích Ca Thanh Đạo, hàng vàng ma vương quy hàng như bóng tử bi. Thích Ca ma vương một cái tay hai cái tay một cái chân hai cái chân. Lặng mà nghe chuyện xưa Thích Ca Thanh Đạo, hàng vàng ma vương quy hàng như bóng tử bi. Thích Ca ma vương một cái tay hai cái tay một cái chân hai cái chân một cái đầu. Lặng mà nghe chuyện xưa Thích Ca Thanh Đạo, hàng vàng ma vương quy hàng như bóng tử bi. Thích Ca ma vương một cái tay hai cái tay một cái chân hai cái chân một cái đầu một cái bụng. Lặng mà nghe chuyện xưa Thích Ca Thanh Đạo, hàng vàng ma vương quy hàng như bóng tử bi. Thích Ca ma vương. Rồi anh xỉu rồi. Yêu mến mẹ cha yêu thương tổ em, yêu mến mẹ cha trong quả tim này, yêu mến mẹ cha trên vai đầu gối, yêu mến mẹ cha trên lòng. Dạ mình ấm chưa ạ? Ấm rồi, vào biểu diễn văn nghệ còn ấm hơn. Và giờ này đây chúng tôi đã mời một anh MC, anh Phước Cường Nga Chính Tự sẽ đến với chúng ta qua những tiết mục văn nghệ cái nhà lá vườn từ các gia đình Pháp Đàm, và những chương trình văn nghệ mời ăn liền này sẽ đến với chúng ta thật là ấm cúng và thật là vui. Và chúng ta sẽ tiến về bên trong sân khấu để chúng ta chuẩn bị bắt đầu cho chương trình văn nghệ tối ngày hôm nay. Chuyện ta truyền tình thương cho nhau, truyền hơi ấm trong tim diêm màu, tình gia đình mình ghi thêm sâu, thân ở đây mình truyền cho nhau. Chuyện ta truyền hơi ấm trong tim diêm màu, tình ghi thêm sâu, thân ở đây mình truyền cho nhau. I know.